Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một món bánh có cái tên rất là hay, bánh thiên thảo. Bánh này thực ra mình làm từ cây thạch đen, nhưng mà mình ở nước ngoài đó, mình không có tìm được thì mình có thể thay thế bằng cái bột sương sáo. Cách nấu rất là quan trọng, làm sao để khi mà bánh nguội đó nó không có bị ra nước thì Diễm chia sẻ rất là kỹ. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh thiên thảo này với Diễm nha. Đầu tiên mình đi chuẩn bị phần nhân bánh trước. Ở đây Diễm có 100g đậu xanh. Đậu xanh đã cà vỏ rồi nha. Bây giờ mình mang đậu xanh đi mình rửa lại cho thiệt là sạch. Mình vo khoảng 2-3 lần nước ha. Sau đó mình cho đậu xanh đã vo sạch vào trong một cái nồi nhỏ. Rồi mình đông vào 400ml nước. Đậu xanh này mình nấu liền luôn, mình không có cần ngâm nha. Để cho cái nhân nó đậm đà đó, Diễm cho thêm 2g muối. Rồi bây giờ mình bắt lên bếp và mình để cái lửa lớn. Mình nấu cho cái nồi đậu này nó sôi lên. Mình nên dùng muỗng đó, mình đảo nhẹ bên dưới. Tại vì bếp điện từ nó rất là dễ bị dính đậu ở dưới cái đáy nồi. Khi mà mình thấy cái nồi đậu nó sôi lên thì mình hạ liền xuống lửa trung bình nha. Bếp Diễm có 9 số thì Diễm để số 6. Rồi bây giờ mình hớt bọt cho thiệt là sạch. Rồi mình giữ cái lửa trung bình này. Mình nấu cho nước nó cạn còn xăm xắp mặt đậu. Như vậy thì đậu mềm và mình không cần phải ngâm. Đó, cái này là Diễm nấu được khoảng 10 phút nè. Đó, mình thấy cái lượng nước nó còn như vậy ha. Nếu mà khô quá thì cái đậu khi mà mình nấu nó sẽ khô. Mình đậy nắp lại và mình hạ xuống lửa nhỏ nha. Mình nấu ở cái lửa nhỏ này thêm 20 phút nữa là mình được cái phần đậu nấu chín mềm ngon. Đây là đậu đã nấu chín và Diễm đã để nguội được khoảng gần 1 tiếng rồi. 100g đậu xanh thì khi mà mình nấu chín mình sẽ thu được là 330g đậu. Thì tại vì có nhiều chị bạn hỏi là lượng đậu nấu được bao nhiêu đó thì Diễm có cân Diễm ghi ra ở đây nha. Để cho cái nhân nó hấp dẫn hơn thì mình có thêm 60g dừa sợi. Dừa sợi bên Diễm thì mình mua cái loại đông đá như vậy. Đây là dừa non mà mình nạo sợi ra nha, vì vậy nó không có cứng. Và mình lấy ra, mình đợi cho dừa nó than đá rồi mình hãy mang mình đi xào nhân. Cho 60g dừa sợi vào trong một cái chảo. Diễm cho thêm vào 50g đường và 50g sữa đặc có đường, làm cho cái nhân đậu xanh nó sẽ thơm và nó béo hơn rất là nhiều. Bây giờ mình bắt cái chảo này lên bếp và mình để lửa trung bình nha. Mình sẽ xào cho cái dừa nó thơm và nó thấm cái đường nó ngọt. Đó, mình cứ đảo thời gian thì khoảng chừng 2 phút Mình nên xào như vậy thì cái dừa nó chín kỹ đó, cái nhân nó sẽ để được lâu hơn. Khi mà Diễm thấy cái hỗn hợp nó sệt lại như vậy thì mình cho đậu xanh đã nấu chín vào. Nếu mà mình thích cái nhân nó thiệt là nhuyễn mịn mình có thể xay đậu xanh. Nhưng mà Diễm thấy mình nấu cho nó mềm như vậy rồi mình cho vào mình xào thì nó cũng đã nhừ rồi, không cần xay. Khi mà mình thấy đậu xanh nó đã đều với lại phần dừa và cái nước sữa đó thì mình cho thêm vào đây 20g dầu ăn. Có dầu ăn giúp cho cái nhân nó mướt hơn, khi mà mình vo nó cũng không có bị dính cái tay nữa. Cho dầu vào thì mình vẫn giữ cái lửa trung bình. Rồi bây giờ mình xào cho cái nhân bắt đầu nó dẻo và nó tạo thành khối. Thời gian xào cái nhân này rất là nhanh. Khi mà mình thấy cái đậu xanh nó không còn dính vào trong cái cây quết bột nè và nó tạo thành một khối như vậy. Nếu mà mình có cân thì mình nên cân cho nó chính xác. Cái lượng nhân đạt nó dao động từ 420 cho tới 450g nha. Sau khi mà mình xào nhân đạt rồi thì mình cho ra cái chén nè. Rồi Diễm lấy màng bọc thực phẩm đó, mình đậy sát lên trên. Mình để cho nhân nguội khoảng chừng 30 phút là mình có thể mang mình đi chia thành từng viên nhỏ được. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị phần xương sáo. Cái gói xương sáo này thì mình mua ở trong tiệm Việt là có ha. Và một gói này nó có trọng lượng là 50g. Với cái công thức này thì mình dùng hết luôn. Món bánh này thực ra nó chuẩn là nấu bằng cái cây thạch đen, nhưng mà mình không có thì mình thay bằng cái bột xương sáo thôi. Diễm thấy cũng rất là ngon. Để cho xương sáo khi mà nó nguội nó không có bị chảy nước đó thì mình sẽ cho thêm vào đây 2g bột rau câu giòn là 1 muỗng cà phê. Diễm dùng hiệu này mình dùng hiệu nào cũng được, quan trọng là rau câu giòn chứ không phải rau câu dẻo nha.
Tại vì rau câu dẻo á, nó cũng làm cho cái xương sáo nó bị chảy nước. Diễm cho thêm vào đây 50g đường. Về lượng nước á, thì mình cần 1250ml nha. Rồi mình dùng cái phối lòng đó, mình sẽ khuấy cho đường nè, bột xương sáo, bột rau câu á, nó đều với nhau. Thời gian á, thì khoảng chừng 1 tới 2 phút, mình khuấy kỹ chút nha. Sau đó mình để ở đây cho nó nghỉ ít nhất là 30 phút rồi mình mới mang mình đi nấu. Trong thời gian này á, thì mình đi vo viên nhân. Thì tùy mình thích cái bánh to hay nhỏ ha. Diễm làm cái công thức này thì Diễm chia ra làm 24 phần bằng nhau. Thì mỗi viên nhân á, nó khoảng 17g. Đó, mình vo nó lựa cho tròn. Sau đó mình ấn dẹp dẹp ha. Như vậy là được. Nhưng sau khi vo xong á, nếu mà mình không có làm liền á, thì mình nên lấy màng bọc thực phẩm mình bọc lại tránh cho nhân nó bị khô. Về khuôn để đổ bánh á, thì Diễm dùng những cái khuôn nhỏ như vậy. Mỗi khuôn á, nó có cái dung tích là 70ml. Mình nên chuẩn bị sẵn khuôn như vậy để khi mà xương sáo vừa nấu xong á, thì mình sẽ cho liền vào trong khuôn luôn. Xương sáo á, sau khi mà mình ngâm được 30 phút thì cái này tại vì mình làm bánh á, vì vậy nếu mà mình làm xương sáo không á, Diễm thấy nó không có ngon. Diễm sẽ cho thêm vào đây 50g bột năng nữa. Mình khuấy cho thiệt là đều rồi mình cho bột năng vào từ từ nha. Bột năng sẽ giúp cho cái bánh nó dai hơn, đồng thời nó cũng không có bị ra nước nữa. Bột năng thì mình dùng hiệu nào cũng được ha, Diễm dùng hiệu này của Thái Lan. Mình khuấy cho bột năng nó hòa thiệt là đều và mình mang cái nồi này lên bếp mình nấu nha. Đầu tiên á, mình cứ để cái lửa thiệt là lớn để mình nấu cho nó sôi nhanh. Và Diễm lưu ý là mình khuấy đều nha, tại vì nếu mà mình không khuấy thì nó dễ bị cháy ở bên dưới lắm. Đó, mình cứ khuấy đều cho tới khi mà mình thấy bắt đầu á, mình nhìn vô cái nồi xương sáo này giống như nó hơi lợn cợn, nó kết tủa lại. Lúc này thì mình thấy sẽ có khói tỏa lên nè. Thì mình khuấy cho thiệt là nhanh nha. Đó, như mình xem ở đây, lúc này nó gần sôi thì nó sẽ lợn cợn như vậy. Mình đừng có lo nha, mình hạ liền xuống cái lửa nhỏ ha. Rồi bây giờ mình đảo thiệt là đều để cho những cái phần lợn cợn kết tủa này á, nó hòa lại vào trong cái nước. Cái này là Diễm giữ nguyên cái thời gian mà Diễm nấu trên bếp luôn đó. Đó, mình cứ đảo như vậy nè. Vừa đảo mình vừa khuấy để cho nó tan đều ra hết. Và lúc này á, mình thấy á, cái màu nó màu nâu chứ không phải màu đen thì nó chưa có chín nha. Mình phải nấu, mình khuấy làm sao cho nó mịn trở lại như vậy. Và cái nồi xương sáo nó phải chuyển sang màu đen, như vậy thì mới đạt. Lưu ý là khuấy thiệt là đều ha. Và mình phải giữ cái nhiệt làm sao cho cái nồi xương sáo nó sôi nhẹ. Tức là nó phải sôi nha. Thì bếp Diễm có 9 số, lúc này Diễm để số 5 nè. Và mình cứ khuấy thiệt là đều. Mình thấy hơi nước á, nó tỏa lên rất là nhiều. Diễm có canh thời gian á, từ lúc mà cái bột nó kết tủa đó cho tới khi mà mình khuấy đều ra như vậy thì cũng khoảng 2 phút đó. Và sau khi á, mình thấy á, xương sáo nó chuyển sang cái màu đen và nó trong thì mình vẫn tiếp tục mình nấu ở trên bếp thêm 2 cho tới 3 phút nữa, mình đừng có nhắc xuống liền. Mình nấu kỹ thì khi mà mình để nguội đó, cái xương sáo nó không có bị ra nước. Mình cứ khuấy và mình đảo ha, và mình giữ cái lửa nhỏ, mình thấy nó sôi. Nó sôi nhẹ như vậy. Diễm sẽ giữ cái nồi xương sáo này trên bếp và Diễm múc ra khuôn luôn. Tại vì cái xương sáo này nó đặc nó rất là nhanh đông. Vì vậy nếu mà mình có cái túi giữ ẩm hay giữ nóng thì mình có thể để cái nồi xương sáo này vô. Còn nếu không có thì mình cứ để trên bếp, mình để cái lửa nhỏ và mình múc liền vào trong khuôn ha. Thì Diễm múc cái này á, nó khoảng 50ml đó. Rồi mình cho cái viên nhân vào nè và mình ấn xuống. Rồi mình dùng tay mình á, mình trải đều cái xương sáo lên, như vậy là xong. Và Diễm lưu ý là mình làm nhanh nha, tại vì cái này nó rất là nhanh đặc. Mình sẽ để cho cái bánh này nó nguội. Sau khi nguội rồi á, thì mình cất vào trong tủ lạnh. Diễm thấy ăn ngon hơn là mình để ở nhiệt độ phòng. Bánh này là Diễm đã để trong tủ lạnh qua đêm rồi. Hồi tối hôm qua làm xong hơi trễ đó, vì vậy Diễm bọc luôn. Mình sẽ thấy nó bị đọng cái hơi nước trên đây nè. Nhưng mà khi mà mình sờ vào cái bánh đó, thì mình thấy nó rất là khô ráo. Đó, không hề bị ra nước luôn. Khi lấy bánh ra đó thì mình cứ khởi nhẹ thôi, dễ dàng ha. Nếu mà mình dùng cái khuôn nhựa bánh flan á, thì lại càng dễ hơn nữa.
Bánh này á, thật ra cái vị á, nó không có gì đặc biệt, nhưng mà khi mà mình ăn á, mình sẽ thấy được cái thạch á, nó vừa dai dai, giòn nhẹ, mát miệng nè, kết hợp với lại phần nhân đậu xanh vừa bùi bùi, béo béo, cũng rất là ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm thành công món bánh này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.